Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ đến với chủ đề hướng dẫn tìm hiểu mưa. Chúng ta cùng bắt đầu thôi. Mưa. Mưa rào là gì? Là những giọt mưa lớn. Rơi xuống dữ dội trong thời gian ngắn. Thường xảy ra mưa ở nơi có áp suất khí quyển. Thấp và tạo thành bão.
Mưa rào. Các trận mưa có liên quan đến đám mây giông. Tích hình thành quá nhanh. Vì vậy các giọt nước sẽ lớn hơn. Mưa giông là gì? Là hiện tượng khí tượng phức tạp, là hiện tượng khí tượng phức tạp gồm có chớp và kéo theo sấm. Do đối lưu mạnh. Trong khí quyển gây ra những cơn giông thường kèm theo gió mạnh. Mưa rào sấm. Và hiện tượng cực đoan như mưa đá. Vòi rồng.
là những giọt mưa lớn rơi xuống dữ dội trong thời gian ngắn, thường xảy ra nơi có mưa ở áp suất khí quyển thấp và tạo thành bão. Các trận mưa có liên quan đến đám mây dông tích hình thành quá nhanh, vì vậy các giọt nước sẽ lớn hơn. Mưa dông là gì? Là hiện tượng khí tượng phức tạp gồm có chớp và kéo theo sấm do đối lưu mạnh trong khí quyển gây ra. Những cơn dông thường kèm theo gió mạnh, mưa rào, sấm là hiện tượng cực đoan như mưa đá, vòi rồng. Vậy là video của chúng ta đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.